Bạn đã bao giờ cảm thấy mình không ngừng khao khát điều gì đó, nhưng khi đạt được rồi lại thấy trống rỗng? Bạn có tự hỏi tại sao chúng ta luôn muốn nhiều hơn, nhưng lại ít khi cảm thấy đủ? Có người nói rằng, nếu không muốn, làm sao có động lực sống? Nhưng cũng có người cho rằng, lời muốn nhiều chính là gốc rễ của cơn đau. Vậy đâu là đúng? Muốn như thế nào thì không gọi là tham? Và làm sao để muốn mà vẫn giữ được sự bình yên trong tâm hồn? Hôm nay, hãy cùng tôi khám phá câu trả lời qua ánh sáng của tư tưởng nhà Phật. Một quy trình hành động ngắn gọn nhưng có thể thay đổi cách bạn nhìn nhận lòng tham và cả cuộc đời này. Chào mừng các bạn đến với video hôm nay. Và trước khi bắt đầu tôi mong mọi người có thể ủng hộ tôi một lượt like và đăng ký được không? Nếu qua video thấy hay mọi người hãy chia sẻ đến nhiều người hơn để chúng ta có một xã hội vui tươi và an lạc các bạn nhé. Bạn còn nhớ những câu hỏi tôi đặt ra ở phần mở đầu chứ? Tại sao chúng ta luôn muốn nhiều hơn? Làm cách nào để thoát khỏi cảm giác không bao giờ đủ? Để hiểu được câu trả lời, chúng tôi phải bước vào một hành động sâu hơn, nơi mà tham không chỉ là một khái niệm, mà là nguồn gốc của những điều bất kỳ trong cuộc sống. Giờ thì hãy bắt đầu nhé. Khi nghe từ tham, bạn nghĩ đến điều gì? Có phải là những hành động tham lam như khổng lồ, chiếm đoạt tài sản của người khác? Nhưng bạn biết không, trong đạo Phật, dạy tham có ý nghĩa sâu sắc hơn nhiều. Nó không chỉ là hành động mà còn là trạng thái tâm lý, một ngọn lửa âm thanh đốt cháy sự bình an trong chúng ta. Để giải thích rõ hơn, tôi muốn kể cho bạn nghe một câu chuyện. Ở một làng nhỏ, có một người nông dân tên Minh. Ông làm việc rất chăm chỉ, và cuối cùng cũng tích góp đủ tiền để mua một mảnh đất lớn. Nhưng thay vì hài lòng, ông lại muốn có nhiều đất hơn nữa. Một ngày hôm nay, ông nghe tin về một vùng đất xa, nơi người ta chỉ cần chạy vòng quanh đất trong một ngày, và tất cả đất nằm trong vòng đó sẽ thuộc về người chạy. Minh quyết định tham số. Ông chạy từ sáng đến chiều, cố gắng giành vùng càng nhiều đất càng tốt. Nhưng cuối cùng, vì quá tham, ông kiệt sức và ngã xuống ngay trên đất mà mình vừa sử dụng. Kết quả, Minh chỉ cần đúng 1 mét đất để chôn chính mình. Câu chuyện này có vẻ đơn giản, nhưng nó phản ánh ánh sáng rất rõ bản chất của lòng tham. Tham là gì? Là sự muốn không dừng lại, là việc chúng ta cứ cố nắm bắt nhiều hơn, ngay cả khi đã có đủ để sống hạnh phúc. Đức Phật dạy rằng, tham là một trong tam độc cùng với sân và si. Nhưng tại sao lại tham đứng đầu? Bởi vì nó là nguồn gốc, là nguyên nhân dẫn đến những độc tố khác trong tâm trí. Hãy thử tưởng tượng. Bạn muốn được thăng chức trong công việc, nhưng đồng nghiệp của bạn lại là người được lựa chọn. Lòng tham vọng làm bạn hào phóng, dẫn đến cơn giận dữ và ghen ghét. Bạn bắt đầu suy nghĩ tiêu cực, lan truyền tin đồn thất thiệt để hạ bệ người khác. Điều này xuất phát từ đâu? Từ lòng tham, mong muốn không được kiểm soát. Tham không chỉ làm bạn thâm thương bản thân, mà còn làm xấu đi các mối quan hệ xung quanh. Nó giống như một đám cháy âm ỉ, nếu không nhận ra và dập tắt, nó sẽ lan rộng, thiêu mọi thứ. Bạn có thể nghĩ rằng mình không phải là người tham lam, vì bạn không cướp, không chiếm đoạt của ai. Nhưng hãy nhìn kỹ vào cuộc sống hàng ngày. Tham có thể hiện diện trong những cách tinh vi hơn mà đôi khi chúng ta không nhận ra. Bạn có từng cảm thấy áp lực khi phải chứng tỏ bản thân trên mạng xã hội? Một cô gái trẻ dành hàng giờ để chỉnh sửa ảnh và viết những bài đăng thật hoàn hảo, chỉ để nhận được nhiều lượt like hơn. Nhưng mỗi khi thấy người khác nhận được nhiều sự chú ý hơn, cô lại cảm thấy ghen tị và buồn bã. Đây chính là tham danh vọng, mong muốn được công nhận, được khen ngợi. Khi bạn đặt giá trị cơ bản dựa trên ánh mắt của người khác, bạn sẽ không bao giờ cảm thấy đủ. Bạn có bao giờ cố gắng kiểm soát người khác, buộc họ phải làm theo ý mình? Một người mẹ luôn muốn con mình phải chọn ngành học mà bà cho là tốt nhất. Bà không quan tâm đến mong muốn và khả năng thực hiện của con. Kết quả, cả hai đều cảm thấy mệt mỏi và áp lực. Đây là dạng tham muốn kiểm soát. Khi bạn cố gắng giữ mọi thứ trong tay, bạn không chỉ tạo ra người khác khó chịu mà vẫn tự tạo áp lực cho chính mình. Bạn có từng cảm thấy khó chịu khi người yêu mình dành thời gian cho bạn bè thay vì ở bên bạn? Một chàng trai luôn muốn người yêu phải dành toàn bộ thời gian cho mình. Mỗi khi cô gái gặp bạn bè, anh cảm thấy không yên tâm và liên tục gọi điện kiểm tra. Đây là một dạng tham sử dụng. Bạn không chấp nhận rằng người khác có cuộc sống riêng và điều đó gây ra tổn thương cho cả hai bên. Bạn có từng cảm thấy áp lực phải sống trọn vẹn với những chuyến du lịch xa hoa, bữa ăn đắt tiền? Một người trẻ liên tục đăng ký các chuyến đi, mua vé xem hòa nhạc,
và thử mọi xu hướng mới nhất. Nhưng sau tất cả, họ chỉ cảm thấy mệt mỏi và trống rỗng, vì những trải nghiệm này không thực sự mang lại hạnh phúc bền vững lâu dài. Tham trải nghiệm không chắc là xấu, nhưng khi bạn chạy theo xu hướng mà quên đi những giá trị thực sự trong cuộc sống thì nó cũng trở thành một loại áp lực. Bây giờ, hãy nghĩ về những điều bạn đang mong muốn có trong cuộc sống, một căn nhà, một công việc ổn định, hay một mối quan hệ lâu dài. Bạn có bao giờ tự hỏi, những điều này có thật sự tồn tại mãi mãi không? Một doanh nhân thành đạt từng sở hữu nhiều tài sản giá trị, nhưng trong một cuộc khủng hoảng kinh tế, anh mất gần như tất cả. Anh rơi vào trầm cảm, không thể chấp nhận sự mất mát. Đức Phật dạy rằng mọi thứ trên đời đều vô thường, từ vật chất, danh vọng, đến các mối quan hệ. Khi bạn theo dõi điều gì đó, bạn đang tự động đặt mình vào trạng thái bất an, vì sớm thôi nó cũng sẽ thay đổi. Hạnh phúc không nằm ở việc làm có tất cả, mà đang làm việc hiểu rằng mọi thứ đều là tạm thời. Như vậy, tham không chỉ đơn giản là lòng ham muốn, mà là trạng thái tâm lý khiến chúng ta bị kẹt trong vòng xoáy của cơn đau. Nhưng bạn đừng lo, ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách vượt qua lòng tham và sống một cuộc đời bình an hơn. Nếu bạn thấy phần này hữu ích, hãy để lại bình luận bên dưới để chia sẻ suy nghĩ của bạn. Và đừng quên theo dõi để không bỏ lỡ những phần tiếp theo nhé. Ở phần trước, chúng ta đã cùng nhau khám phá ý nghĩa của tham và cách nó ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta. Nhưng bây giờ, một câu hỏi quan trọng hơn được đặt ra. Nếu mọi người đều mong muốn đều dẫn đến đau đớn, liệu chúng ta nên bỏ mọi thứ, sống một cuộc đời không còn khát vọng? Hay chúng ta có thể muốn mà không bị rơi vào vòng xoáy tham lam? Câu trả lời sẽ có ngay sau đây. Hãy cùng tôi khám phá. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rằng không phải tất cả mọi người đều mong muốn đều xấu. Có những mong muốn giúp chúng ta sống có ý nghĩa hơn, nhưng cũng có những tham muốn đưa chúng ta vào cơn đau khổ. Để giải thích rõ hơn, tôi muốn chia sẻ một câu chuyện rất ý nghĩa. Có một thợ gốm già tên là Thanh. Cả đời ông chỉ mong muốn làm ra những chiếc bình bình gốm đẹp nhất để truyền lại nghề cho con cháu. Ông làm việc chăm chỉ, không ngừng học hỏi và sáng tạo. Một ngày hôm nay, một thương gia giàu có rô qua, thấy những chiếc nhẫn đẹp nhất của ông Thanh quá đẹp nên muốn mua hết và yêu cầu ông sản xuất nhanh hơn. Đổi lại, anh ta sẽ được trả một khoản tiền lớn. Ban đầu, ông Thanh rất vui, nhưng sau đó, ông nhận ra rằng để đáp ứng yêu cầu, ông phải giảm chất lượng và mất đi niềm vui trong công việc làm đồ gốm. Ông từ chối và nói, tiền có thể mua được nhiều thứ, nhưng không thể mua được sự bình an trong tâm hồn. Ông Thanh có một mong muốn, đó là làm nghề với tất cả đam mê. Đây là muốn đúng. Nhưng nếu anh tham lam, muốn kiếm nhiều tiền hơn bằng cách đánh giá giá trị của mình thì sẽ trở thành tham. Vậy điểm khác biệt giữa muốn đúng và tham nằm ở đâu? Muốn đúng là những người mong muốn xuất phát từ lòng chân thành và mang lại giá trị tích cực, không gây tổn hại cho bản thân hoặc người khác. Có giới hạn, biết đâu là đủ. Tham là mong muốn bên ngoài khả năng, bất chấp hậu quả. Gắn liền với sự cố gắng, bám víu. Thường đi kèm với cảm giác bất an, lo lắng. Bạn có thể thử xem lại chính mình, những gì bạn đang muốn hôm nay, liệu nó có thực sự mang lại hạnh phúc, hay chỉ khiến bạn thêm mệt mỏi? Bây giờ, bạn có thể tự hỏi, tôi đã hiểu thế nào là tham, nhưng làm thế nào để thoát khỏi nó? Làm thế nào để biết đâu là đủ? Để trả lời câu hỏi này, chúng tôi sẽ đi qua 3 bước quan trọng. Như tôi đã nói ở phần trước, mọi thứ trên đời này đều vô thường, không có gì tồn tại mãi mãi. Nhưng nhận thức được điều này không có nghĩa là từ bỏ mọi thứ, mà là học cách không bám víu. Một người đàn ông tên Hùng từng sở hữu một công ty lớn, với hàng trăm nhân viên. Nhưng khi thị trường thay đổi, công ty của anh gặp khó khăn và phải đóng cửa. Ban đầu, Hùng rất đau khổ, vì anh đã dành cả đời để xây dựng sự nghiệp. Nhưng sau một thời gian, anh nhận ra, thành công hay thất bại cũng chỉ là một giai đoạn. Điều quan trọng là mình học được gì từ nó. Khi bạn hiểu rằng mọi thứ đều có thể thay đổi, bạn sẽ biết cách chấp nhận và không để tham kiểm soát. Lòng tham thường lấy nguồn từ công việc chúng ta không nhận được giá trị của những điều hiện tại. Khi bạn tập trung vào những gì mình đang có, bạn sẽ ít bị cuốn vào mong muốn không cần thiết. Hãy thử tưởng tượng một ngày nào đó, bạn đột nhiên mất khả năng nói chuyện hoặc đi lại. Khi đó, bạn sẽ nhận được những thứ tưởng như bình thường, sức khỏe, gia đình thực sự quý giá đến nhẹ nhàng. Hãy viết ra 3 điều bạn cảm thấy biết ơn mỗi ngày. Nhìn lại danh sách này vào cuối tuần để nhắc nhở bản thân rằng bạn đã có rất nhiều điều đáng trân trọng. Sự biết ơn không chỉ làm dịu lòng tham,
mà còn mang lại niềm vui và sự bình an trong cuộc sống. Chúng ta thường bị cuốn vào guồng quay của cuộc sống, tạo ra những mong muốn nhỏ bé cũng trở thành áp lực lớn. Vì vậy, để tránh rơi vào lòng tham, bạn cần học cách sống chậm lại và tự hỏi. Điều này thực sự cần thiết phải không? Nó sẽ mang lại hạnh phúc hay chỉ là một sự phù hợp nhất thời gian? Một đôi vợ chồng trẻ từng vay tiền để mua một chiếc xe hơi sang trọng, chỉ vì muốn bằng bạn bằng bè. Nhưng sau vài tháng, họ phải đối mặt với áp lực tài chính lớn và nhận ra rằng họ không thực sự cần chiếc xe đó. Khi bạn học cách đặt câu hỏi, bạn sẽ nhận ra rằng không phải tất cả những gì mình muốn đều đáng để theo đuổi. Cuối cùng, tôi muốn chia sẻ một lời dạy của Đức Phật, có thể giúp bạn muốn cách đúng đắn. Hãy sống như thể sen trong hồ. Dù vươn lên từ bùn lầy, sen vẫn giữ được thanh cao và tinh khiết. Điều này có nghĩa là bạn có thể muốn, nhưng đừng lôi bạn xuống bùn. Hãy giữ tâm trí thanh tịnh và biết cách buông bỏ khi cần thiết. Hãy nghĩ về một nghệ sĩ vẽ tranh. Họ có thể muốn tạo ra một tác phẩm hoàn hảo, nhưng họ không ép buộc bản thân phải chạy theo xu hướng hay làm hài lòng tất cả mọi người. Điều quan trọng nhất là niềm vui trong quá trình sáng tạo. Cuộc sống cũng vậy. Khi bạn biết cách muốn nhưng không bám víu, bạn sẽ tìm thấy sự tự do và bình an trong tâm hồn. Như vậy, muốn không tham không có nghĩa là từ bỏ mọi khát vọng, mà là học cách cân bằng. Hãy để những điều bạn mong muốn trở thành động lực, chứ không phải xiềng xích. Ở phần tiếp theo, chúng tôi sẽ tìm hiểu về cách thực hiện định nghĩa và các bài tập giúp bạn áp dụng những bài học này vào cuộc sống. Đừng quên nhấn like và chia sẻ video để lan tỏa những giá trị ý nghĩa này nhé. Chào mừng các bạn đến với phần cuối của video này. Ở 3 phần trước, chúng ta đã cùng nhau đi qua rất nhiều khái niệm quan trọng, từ việc nhận diện tham đến việc phân biệt giữa muốn đúng và tham. Nhưng đến giờ, một câu hỏi vẫn còn đọng lại trong tâm trí chúng ta. Làm sao để vượt qua lòng tham và sống một cuộc đời thực sự bình an? Làm sao để không bị cuốn vào vòng xoáy của những mong muốn vô tận mà vẫn có thể sống với khát vọng chân chính? Tôi sẽ chia sẻ với các bạn 3 phương pháp từ Đạo Phật, giúp chúng ta từ bỏ lòng tham và tiến tới cuộc sống an lạc. Như chúng tôi đã nói trong các phần trước, tham không chỉ là một hành động, mà còn là sự bám víu, mong muốn nắm giữ mọi thứ. Nhưng nếu muốn có một cuộc sống bình an, chúng ta phải học cách buông bỏ. Điều này không có nghĩa là bỏ hết mọi thứ mà biết cách chấp nhận sự thay đổi và không bị phụ thuộc vào vật chất, danh vọng hay kiểm soát. Để minh họa, tôi muốn kể cho bạn nghe một câu chuyện về một người rất nổi tiếng trong giới nghệ sĩ. Có một họa sĩ tên Nam, sống ở một thành phố lớn. Anh có một tài năng vẽ tranh tuyệt vời và đã bán được rất nhiều bức tranh giá trị. Nhưng Nam bắt đầu cảm thấy lo lắng khi mỗi bức tranh anh vẽ đều được những người khác đánh giá. Anh sợ rằng nếu mình không liên tục tạo ra những tác phẩm đẹp nhất thì anh sẽ mất đi sự nổi tiếng và danh vọng. Một ngày nọ, trong một buổi triển lãm tranh, Nam gặp một người bạn cũ là một nhà sư. Người bạn nói với anh: Nam, nghệ thuật không phải là cuộc đua để đứng đầu. Hãy vẽ vì niềm vui, vì chính bản thân mình, không phải để được công nhận. Sau cuộc gặp gỡ này, Nam đã dừng lại một chút và suy ngẫm. Anh quyết định bỏ những gánh nặng của danh vọng và bắt đầu vẽ lại với niềm vui, không đặt nặng vào công việc làm hài lòng mọi người. Những bức tranh của anh ngày càng trở nên sáng tạo và chân thật hơn. Nam đã thực hiện một phương pháp quan trọng trong Phật giáo, đó là buông bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ hoàn toàn, mà là từ bỏ những sự lắng động vô ích, những lo lắng không cần thiết về những điều bên ngoài. Khi bạn thả lỏng, bạn sẽ cảm thấy thư giãn và bình tĩnh hơn rất nhiều. Vậy làm thế nào để chúng ta có thể thực hiện việc thả lỏng trong cuộc sống hàng ngày? Một trong những phương pháp hiệu quả nhất chính là thiền định. Đối với nhiều người, thiền định là một thực hành thần bí hay khó hiểu, nhưng thực chất, thiền là một phương pháp cực kỳ đơn giản và ai cũng có thể thực hiện. Thiền giúp họ nhìn lại nhận thức chính mình, tĩnh tâm và rèn luyện tỉnh thức. Hãy cùng nghe câu chuyện của một người đàn ông tên Lâm. Anh Lâm làm việc trong một công ty lớn và luôn cảm thấy căng thẳng với công việc và cuộc sống. Mỗi ngày anh đều bị cuốn vào công việc, không có thời gian nghỉ ngơi và cảm thấy luôn thiếu thốn về tinh thần. Hôm nay, trong một lần tình cờ gặp bạn cũ, anh Lâm được giới thiệu về thiền. Ban đầu, anh khá hoài nghi, nhưng sau vài tuần thử nghiệm, anh bắt đầu cảm nhận sự thay đổi. Anh cảm thấy mình bình tĩnh hơn, không còn dễ bị bối rối bởi những lo lắng nhỏ nhoi. Điều đáng chú ý là, qua những giờ phút thiền định, anh không chỉ học cách buông bỏ, mà còn bắt đầu nhận ra rằng nhiều mong muốn trong đời mình thực sự không quan trọng. Thiền không phải là một màu sắc, nhưng nó là một công cụ mạnh mẽ giúp chúng ta nhìn lại những mong muốn của mình.
Khi bạn thực hành thiền định, bạn sẽ bắt đầu nhận ra rằng sự bình an không đến từ việc làm nhiều hơn, mà từ sự chấp nhận và tĩnh lặng bên trong. Cách cuối cùng để giúp bạn sống một cuộc đời không được chi phối bởi tham vọng là hãy sống với lòng biết ơn và từ bi. Khi bạn thực hiện hành động biết ơn, bạn sẽ nhận ra rằng mình đã đủ và thỏa mãn. Lòng từ bi không chỉ là tình yêu thương người khác mà còn là tình yêu thương chính mình, chấp nhận mình với tất cả điểm mạnh và điểm yếu, với những thất bại và thành công. Khi bạn từ bi, bạn sẽ thấy rằng cuộc sống không phải là cuộc chiến giành giật, mà là một hành trình chia sẻ yêu thương. Hãy nghĩ về một người phụ nữ tên Hòa. Cô là một giáo viên, hàng ngày cô chăm lo cho những học sinh của mình, nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng. Thường cô cảm thấy mệt mỏi, có lúc cảm thấy bất công khi sức lực của mình không được thừa nhận. Một lần, sau một ngày dạy học, cô quyết định tham gia một buổi chia sẻ về lòng biết ơn. Tại đây, cô học cách nhìn nhận mọi thứ trong cuộc sống với lòng biết ơn. Cô cảm thấy biết ơn vì mình có thể dạy dỗ những đứa trẻ, biết ơn vì sức khỏe và gia đình. Lòng biết ơn giúp cô tìm thấy bình an hơn, và cô không còn cảm thấy ghen tị hay bất mãn với người khác. Lòng biết ơn và từ bi là hai yếu tố quan trọng trong việc giảm tham vọng tiêu cực. Khi bạn thực hiện hành động từ bi, bạn sẽ bắt đầu nhìn mọi thứ một cách bao dung và nhẹ nhàng hơn. Bạn không còn lo sợ mất đi, và thay vào đó, bạn sẽ tìm thấy hạnh phúc trong từng khoảnh khắc khắc. Như vậy, từ việc thoát khỏi lòng tham để đạt được trạng thái an lạc không phải là một hành động dễ dàng, nhưng hoàn toàn có thể thực hiện thông qua việc buông bỏ, thực hành thiền định và nuôi dưỡng lòng biết ơn. Khi bạn nhận ra rằng những gì mình đang có đã đủ và học cách sống bằng lòng với hiện tại, bạn sẽ cảm nhận được sự yên bình. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, đừng quên chia sẻ cho bạn bè và gia đình để cùng nhau khám phá những giá trị này nhé. Chúng ta có thể không thay đổi thế giới ngay lập tức, nhưng nếu mỗi người trong chúng ta sống với một tinh thần hoan hỷ, chúng ta sẽ tạo ra một cộng đồng đầy yêu thương và hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại những video sau. Chúc bạn có một cuộc sống an lạc và đầy đủ bình an.